Phùng Pinh dân nó phùng. Dân hả? Canh châm tạm xe. Xe. Chan 7,000 នោះយកខ្ញុំយកស្រួយនេះឲ្យបងអានឹងរៀងស្វត់ទេអានេះស្រួយនេះខ្ញុំបងព្រាបព្រាបបងយកខ្ញុំដាក់តែប៉ុណ្្នឹងដែរបងចាអរគុណច្រើនtừ đó nào con mới làm que phi đạn. Anh tính hay tụi cao là anh đó luôn. Ô nè, nằm luôn đây.
này hiệp hai mà ôi ôi ta sần ớt núng về không núng này bong nằm chọc sang đây bong bong ơi anh coi cái này ban bong thấy sẽ đau thầy hỏa thầy hỏa ta bong tay nhưng do thầy lịch mùi lò không nhưng phơi ta lò không chắc phơi thầy đi vào chắc nuôi